Bài thơ Hồn Xưa, sáng tác của Vũ Đình Liên, được đăng tải trên báo Phong Hóa số 155, ngày 27 tháng 9 năm 1935, với giọng đọc của Hương Cao. Lặng lẽ trên đường, lá rụng mưa bay, như khêu gợi nỗi niềm thương tiếc, những cảnh và những người đã chết, tự bao giờ còn phảng phất đâu đây. Nhớ những nàng thiếu nữ thơ ngây, thướt tha như liễu, buồn như gợi, ngày ngày thoa phấn tô son đợi, khách văn nhân đang mãi hội rồng mây. Lặng lẽ trên đường lá rụng mưa bay, như khêu gợi nỗi niềm thương tiếc, những cảnh và những người đã chết, tự bao giờ mà nay biết tìm đâu. Những cảnh xưa rực rỡ muôn màu, mà êm ả tưng bừng mà bé nhỏ, đẹp như bức tranh hay như bài thơ cổ, những người xưa yên lặng nhẹ nhàng, với những điều ước vọng mơ màng, mà bây giờ chúng ta không còn nữa. Nhưng biết tìm đâu những cảnh xưa người cũ, lặng lẽ trên đường lá rụng mưa bay.